Bạn có đang cảm thấy một sức ép vô hình trên thị trường không? Một cảm giác rằng có điều gì đó sắp vỡ ra, rằng hệ thống đang khát đô la một cách nghiêm trọng. Hãy tạm gác lại những biến động nhỏ nhặt hàng ngày. Điều chúng ta cần nhìn là bức tranh lớn, chỉ số sức mạnh đồng đô la, DXY, đang trong một xu hướng leo thang bền bỉ. Và đây là một tín hiệu cảnh báo đỏ rực. Một xu hướng tăng giá USD mạnh mẽ đang nói với chúng ta rằng một sự kiện tín dụng, một credit event, có thể đang hình thành ngay dưới bề mặt. Tại sao? Bởi vì xu hướng này nói lên rằng thị trường đang tuyệt vọng tìm kiếm USD. Trừ khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed và kho bạc Mỹ thay đổi đột ngột chính sách của họ. Nếu không, một kịch bản thắt chặt thanh khoản tàn khốc đang ở ngay trước mắt chúng ta. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ không dự đoán một con số cụ thể. Chúng ta sẽ đi thẳng vào trung tâm cơn bão, phân tích tại sao chỉ riêng hành động USD tăng giá lại có đủ sức mạnh để bóp nghẹt toàn bộ nền kinh tế toàn cầu. Chúng ta sẽ giải mã dấu hiệu sớm của một đợt siết thanh khoản và quan trọng nhất, tài sản nào, vàng, chứng khoán, bất động sản, sẽ là nạn nhân trực tiếp khi cơn bão này ập đến. Nhiều nhà đầu tư cá nhân, khi nghe đến DXY, có thể sẽ tặc lưỡi bỏ qua, cho rằng đó là chuyện của các ngân hàng trung ương, của giới tài chính phú buôn. Họ đã sai lầm. Hãy để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện rất thực tế. Hãy tưởng tượng bạn là chủ một doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam. 6 tháng trước, bạn ký một hợp đồng vay 5 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu dây chuyền máy móc từ Đức, khi đó DXY đang ở một mặt bằng giá thấp. Bạn tính toán chi phí lãi vay, chi phí chuyển đổi tỷ giá, mọi thứ đều nằm trong kế hoạch. Nhưng hôm nay, bạn thức dậy, bạn thấy DXY đã tăng lên một mặt bằng mới, cao hơn rất nhiều. Chỉ trong một thời gian ngắn, đồng Việt Nam hoặc bất kỳ đồng tiền nào khác đã mất giá đáng kể so với USD. Khoản nợ 5 triệu đô la của bạn, khi quy đổi ngược lại ra đồng nội tệ để hạch toán chi phí, bỗng dưng phình to ra thêm hàng tỷ đồng. Chi phí nhập khẩu lô hàng tiếp theo cũng tăng vọt, dù giá hàng hóa bên Đức không hề thay đổi. Đó không phải lỗi của bạn, không phải bạn kinh doanh kém, mà đó là sức nặng của đồng đô la. Bây giờ, hãy nhân câu chuyện của doanh nghiệp nhỏ đó lên quy mô toàn cầu. Chúng ta đang nói về hơn 13.000 tỷ đô la nợ nước ngoài trên khắp thế giới được định giá bằng USD. Chúng ta đang nói về 60% giao dịch thương mại toàn cầu, từ dầu mỏ đến cà phê, đều được thanh toán bằng USD. Khi đồng bạc xanh mạnh lên một cách đột ngột, nó không còn là một chỉ số tài chính. Nó trở thành một cái máy nghiền, làm tăng chi phí trả nợ, tăng chi phí nhập khẩu và buộc các ngân hàng trung ương khác phải tăng lãi suất để bảo vệ đồng tiền của mình. Đây chính là hành động bóp nghẹt mà chúng ta đang nói đến. Xu hướng DXY tăng không chỉ là tin tức, nó là một lời cảnh báo về cơn đau thanh khoản đang lan rộng. Vậy tại sao? Một cách chính xác, xu hướng tăng giá của DXY lại là dấu hiệu rõ ràng cho một sự kiện tín dụng đang cận kề. Câu trả lời không nằm ở đâu xa, nó nằm ở hai chữ, thanh khoản. Một credit event xảy ra khi một mắt xích quan trọng trong hệ thống không thể thanh toán nghĩa vụ nợ của mình, gây ra sự mất niềm tin và hiệu ứng domino sụp đổ. Và một DXY đang tăng lên chính là triệu chứng cho thấy hệ thống đang cạn kiệt phương tiện thanh toán, tức là cạn kiệt USD. Hãy nhìn sâu vào lý do tại sao DXY lại tăng. Khi DXY tăng, điều đó có nghĩa là nhu cầu đối với đồng đô la đang tăng vọt so với các đồng tiền chủ chốt khác như Euro, Yên Nhật hay bảng Anh. Nhưng tại sao nhu cầu lại tăng đột ngột như vậy trong bối cảnh hiện tại? Có hai lý do chính đang diễn ra đồng thời. Lý do thứ nhất, và cũng là lý do đáng sợ nhất, đó là các ngân hàng, các quỹ đầu tư quốc tế và các tập đoàn đa quốc gia đang tuyệt vọng tìm kiếm USD để thanh toán các nghĩa vụ nợ ngắn hạn của họ. Hãy hình dung họ có rất nhiều tài sản, cổ phiếu, trái phiếu, bất động sản, nhưng họ không có tiền mặt là USD. Họ có thể đã vay USD lãi suất rẻ trong nhiều năm qua. Và bây giờ, khi khoản nợ đến hạn, họ buộc phải bán tháo các tài sản khác, bất kể giá nào, để đổi lấy USD và trả nợ. Đây là một hành động mang tính sống còn. Khi ai cũng muốn bán tài sản để mua USD, DXY sẽ tăng vọt. Lý do thứ hai, đó là tâm lý trú ẩn an toàn. Trong một môi trường đầy bất ổn về địa chính trị và kinh tế vĩ mô, các nhà đầu tư toàn cầu bắt đầu bán tháo các tài sản rủi ro. Họ rút vốn khỏi các thị trường mới nổi, họ bán cổ phiếu công nghệ, họ bán trái phiếu doanh nghiệp rủi ro cao. Và họ chạy về đâu? Họ chạy về hầm trú ẩn an toàn cuối cùng,
nơi có tính thanh khoản cao nhất, đó chính là đồng đô la Mỹ và trái phiếu kho bạc Mỹ. Cả hai hành động này tạo ra một vòng xoáy tử thần, bán tháo tài sản rủi ro để mua USD, khiến USD mạnh lên. Khi USD mạnh lên, DXY tăng. Khi DXY tăng, việc trả các khoản nợ bằng USD càng trở nên khó khăn hơn. Điều này lại buộc những người vay nợ phải bán tháo tài sản nhiều hơn nữa để có đủ USD. Vòng xoáy này siết chặt dần, DXY càng tăng cao hơn. Đây chính xác là định nghĩa của một đợt siết thanh khoản. Nó là tiếng rít của hệ thống phanh trước khi đoàn tàu tài chính dừng đột ngột, và đó chính là credit event. Và mấu chốt của vấn đề nằm ở chính sách. Hệ thống đang thiếu USD, nhưng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, dường như vẫn đang ưu tiên cuộc chiến chống lạm phát. Họ đang giữ chính sách tiền tệ thắt chặt. Kho bạc Mỹ cũng không thể mở rộng chi tiêu một cách vô hạn. Khi cả hai cơ quan quyền lực nhất của nước Mỹ đều đồng loạt khóa vòi tiền, trong khi nhu cầu USD bên ngoài nước Mỹ lại đang sôi sục để trả nợ, thì dòng USD trong hệ thống toàn cầu sẽ co hẹp lại một cách tàn nhẫn. Thanh khoản cạn kiệt. Và như một quy luật vật lý cơ bản, khi nguồn cung co lại mà nhu cầu vẫn giữ nguyên hoặc tăng cao, giá trị của nó phải tăng vọt. Fed đang chơi một ván bài cực kỳ nguy hiểm. Họ đang phải lựa chọn, hoặc là tiếp tục thắt chặt để chống lạm phát và chấp nhận rủi ro gây ra một credit event toàn cầu, hoặc là họ phải quay đầu in tiền, chấp nhận bơm nợ ồ ạt và để lạm phát quay trở lại. Xu hướng DXY tăng giá mà chúng ta đang thấy chính là biểu hiện của ván bài căng thẳng đó. Thị trường đang hét lên rằng chúng tôi không thể thở được vì thiếu đô la. Vậy khi cơn bão siết thanh khoản này ập đến, khi DXY tiếp tục xu hướng tăng giá của nó sẽ tác động đến từng loại tài sản mà chúng ta đang nắm giữ như thế nào. Chúng ta hãy phân tích rõ ràng, không cảm tính. Đầu tiên là vàng. Rất nhiều người lầm tưởng rằng khủng hoảng thì vàng sẽ tăng. Đó là một sai lầm chết người trong giai đoạn siết thanh khoản. Hãy nhớ, vàng được định giá bằng USD. Khi USD mạnh lên, DXY tăng. Người ta cần ít USD hơn để mua một ounce vàng, khiến giá vàng theo USD tự động bị áp lực giảm. Nhưng điều quan trọng hơn, vàng là một tài sản có tính thanh khoản cao. Khi các quỹ đầu tư, các ngân hàng hay thậm chí các cá nhân bị khát USD để trả nợ, họ sẽ bán thứ gì đầu tiên? Họ sẽ bán thứ dễ bán nhất và có giá nhất. Vàng chính là một trong số đó. Họ sẽ bán vàng để lấy USD. Cùng lúc đó, khi DXY tăng, nó thường đi kèm với việc Fed giữ lãi suất thực, đó là lãi suất sau khi trừ lạm phát ở mức cao. Khi lãi suất USD cao, chi phí cơ hội của việc nắm giữ vàng, một tài sản không sinh lãi, không trả cổ tức, trở nên quá đắt đỏ. Tại sao tôi phải giữ vàng với rủi ro biến động, trong khi tôi có thể giữ USD và nhận lãi suất 5 đến 6% một năm? Dòng tiền thông minh sẽ bán vàng để lấy USD gửi tiết kiệm. Vì vậy, trong kịch bản DXY tăng và nguy cơ credit event cận kề, vàng không phải là nơi trú ẩn, mà rất có thể là nạn nhân đầu tiên bị bán tháo để cứu thanh khoản. Thứ hai, chứng khoán Mỹ, S&P500, Nasdaq. Một DXY mạnh đồng nghĩa với hai điều: kỳ vọng lãi suất sẽ còn cao hơn và thanh khoản trong hệ thống giảm đi. Lãi suất cao luôn là kẻ thù số 1 của thị trường chứng khoán, đặc biệt là các cổ phiếu công nghệ tăng trưởng trong rổ Nasdaq, vốn sống dựa vào đòn bẩy tài chính và dòng tiền rẻ. Khi tiền rẻ biến mất, các mô hình định giá sụp đổ. Hơn nữa, chúng ta phải nhớ rằng hơn 40% doanh thu của các tập đoàn khổng lồ trong S&P500 đến từ thị trường nước ngoài. Khi DXY tăng vọt, doanh thu của họ từ châu Âu, châu Á, khi quy đổi về USD sẽ bị teo lại một cách đáng kể. Lợi nhuận gộp giảm, EPS giảm, và điều đó kéo theo giá cổ phiếu đi xuống. Thị trường chứng khoán Mỹ sẽ bị kẹt giữa hai gọng kìm, chi phí vốn tăng và lợi nhuận từ nước ngoài giảm. Thứ ba, các thị trường mới nổi. Đây là nơi cơn đau được cảm nhận rõ rệt nhất, là tâm chấn của cơn địa chấn thanh khoản này. Hãy nghĩ về các quốc gia như Việt Nam, Indonesia, Ấn Độ, Brazil hay Thổ Nhĩ Kỳ. Khi DXY tăng mạnh, đồng nội tệ của họ sẽ bị mất giá một cách thảm hại. Để ngăn chặn sự mất giá này và ngăn chặn dòng vốn ngoại ồ ạt tháo chạy vì nhà đầu tư nước ngoài bán cổ phiếu, trái phiếu nội địa để mua USD mang về nước, các ngân hàng trung ương của các quốc gia này không còn lựa chọn nào khác. Họ buộc phải tăng lãi suất trong nước lên rất cao. Đây là một hành động tự sát về kinh tế.
vì tăng lãi suất sẽ bóp nghẹt các doanh nghiệp nội địa, khiến tăng trưởng GDP chậm lại, thất nghiệp gia tăng. Nhưng họ buộc phải làm vậy để cứu tỷ giá. Đồng thời, như đã nói ở câu chuyện đầu tiên, các khoản nợ bằng USD của chính phủ và doanh nghiệp tại các quốc gia này trở nên đắt đỏ hơn bao giờ hết. Họ phải đối mặt với áp lực gấp đôi, vừa phải trả nợ nhiều hơn, vừa phải đối mặt với một nền kinh tế nội địa đang suy kiệt vì lãi suất cao. Đây là kịch bản cổ điển dẫn đến khủng hoảng tiền tệ và vỡ nợ hàng loạt ở các thị trường mới nổi. Dòng vốn sẽ rút đi không thương tiếc. Thứ tư, nợ doanh nghiệp. Đây chính là ngòi nổ, là quả bom thực sự của Credit Event. Trong suốt một thập kỷ qua, với lãi suất gần bằng không, các doanh nghiệp trên toàn cầu đã vay hàng nghìn tỷ USD. Họ vay để mở rộng, vay để mua lại cổ phiếu quỹ, vay để đầu tư mạo hiểm. Bây giờ, bữa tiệc đã tàn, USD tăng giá và lãi suất tăng. Chi phí để đảo nợ, tức là vay nợ mới để trả nợ cũ, đã tăng vọt. Những doanh nghiệp yếu kém, những công ty xác sống chỉ tồn tại được nhờ tiền rẻ, sẽ là những người gục ngã đầu tiên. Họ sẽ không thể chịu đựng được chi phí tài chính mới. Họ sẽ vỡ nợ. Và trong một hệ thống tài chính liên kết chặt chẽ, khi một mắt xích lớn vỡ nợ, nó sẽ kéo theo hiệu ứng domino. Nguy cơ vỡ nợ trái phiếu doanh nghiệp bằng USD đang ở mức cao nhất trong nhiều năm. Xu hướng DXY tăng đang nói với chúng ta rằng quả bom đó đang đếm ngược. Cuối cùng, bất động sản. Thị trường này có vẻ ít liên quan trực tiếp đến DXY, nhưng lại chịu ảnh hưởng gián tiếp cực kỳ nặng nề. Thị trường bất động sản toàn cầu được xây dựng trên một thứ, đòn bẩy. Khi lãi suất toàn cầu buộc phải tăng theo sự thắt chặt của Fed và sức mạnh của USD, lãi suất vay mua nhà ở mọi quốc gia cũng tăng theo. Thanh khoản trong hệ thống ngân hàng bị rút cạn, dòng tiền chảy vào bất động sản cũng bị thắt lại. Những nhà đầu tư dùng đòn bẩy lớn sẽ là những người đầu tiên phải bán tháo tài sản để trả nợ. Khi đòn bẩy trở nên đắt đỏ và khan hiếm, bong bóng bất động sản ở nhiều nơi trên thế giới, vốn đã được thổi phồng quá mức, sẽ đối mặt với nguy cơ xì hơi hoặc vỡ tung một cách nghiêm trọng. Chúng ta đang ở trong một cuộc chiến căng thẳng giữa Cục Dự trữ Liên bang và thực tế thị trường. Fed muốn thắt chặt để duy trì uy tín chống lạm phát, nhưng thị trường toàn cầu đang gãy vì thiếu đô la. Xu hướng DXY tăng không phải là một biểu tượng cho sức mạnh của kinh tế Mỹ, mà nó là một tín hiệu cấp cứu, một tiếng kêu cứu từ phần còn lại của thế giới. Gió đã đổi chiều hoàn toàn. Giai đoạn tiền rẻ vô tận đã kết thúc. Giai đoạn của sự thanh lọc tàn khốc của việc định giá lại tài sản đang bắt đầu. Vậy, thông điệp cốt lõi mà kênh Trí Tuệ Tài Chính muốn gửi đến quý vị ngày hôm nay là gì? Xu hướng tăng giá bền bỉ của DXY không phải là một con số để tham khảo. Nó là một chỉ báo hành động. Nó báo hiệu một cơn siết thanh khoản USD đang diễn ra, và nguy cơ về một sự kiện tín dụng là rất cao. Trong môi trường này, tiền mặt, cụ thể là đồng đô la Mỹ, là vua. Mọi tài sản rủi ro khác, từ vàng, chứng khoán thị trường mới nổi, nợ doanh nghiệp rủi ro, cho đến bất động sản dùng đòn bẩy cao, đều sẽ bị định giá lại theo một mặt bằng mới, mặt bằng của chi phí vốn đắt đỏ và sự khan hiếm đô la. Đừng cố gắng chống lại sức mạnh của đồng đô la khi nó đang trong cơn co thắt thanh khoản. Đây là lúc để ưu tiên quản trị rủi ro hơn là tìm kiếm lợi nhuận. Trong đầu tư, điều quan trọng nhất không phải là bạn kiếm được bao nhiêu khi thị trường tăng, mà là bạn giữ được bao nhiêu khi cơn bão ập đến. Quản trị rủi ro, hiểu rõ dòng tiền và nắm giữ thanh khoản chính là chiến lược sống còn trong giai đoạn này. Nếu quý vị muốn tiếp tục nhận được những phân tích chuyên sâu, đi thẳng vào bản chất của vấn đề như thế này, để cùng nhau giải mã những biến động phức tạp nhất của thị trường tài chính toàn cầu, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính ngay hôm nay. Tri thức chính là sức mạnh phòng thủ tốt nhất của bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo.